Xin được cảm ơn biên tập viên Nhật Khánh và kính thưa quý vị, với tăng trưởng kinh tế cao ổn định thì Việt Nam đang là quốc gia có mức độ hấp dẫn đầu tư cao nhất hiện nay trong khu vực với tỷ lệ là 28% so với các nước ASEAN. Tuy nhiên thì sự vận động của những dòng chảy đầu tư này cũng tiềm ẩn không ít những rủi ro qua số lượng các tranh chấp có dấu hiệu tăng dần và diễn biến theo chiều hướng phức tạp hơn so với trước đó. Tranh chấp trong hoạt động đầu tư được giải quyết thông qua các phương thức nào? Đâu sẽ là phương thức được các nước trên thế giới áp dụng phổ biến nhất? Và trong chương trình ngày hôm nay chúng tôi sẽ tiến hành trao đổi với các khách mời là các chuyên gia trong lĩnh vực đầu tư và chuyên gia pháp lý để cung cấp cho quý vị khán giả những thông tin thực tiễn cần thiết về các tranh chấp đầu tư. Từ đó chúng ta sẽ đúc kết được những lưu ý, phương pháp phù hợp mà doanh nghiệp có thể áp dụng để giải quyết tranh chấp phát sinh. Và xin được giới thiệu với tất cả quý vị hai vị khách mời sẽ cùng tham dự chương trình ngày hôm nay. Đầu tiên đó chính là tiến sĩ Phạm Duy Nghĩa, đến từ Đại học Fulbright Việt Nam và là trọng tài viên của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam. Xin chào quý khán giả, chào anh Quang Huy. Dạ vâng ạ. Và vị khách mời thứ hai xin được trân trọng giới thiệu với tất cả quý vị đó chính là luật sư Phùng Anh Tuấn, giám đốc công ty luật VCI Legal và là hòa giải viên của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam. Xin chào Quang Huy, xin chào quý vị. Và xin được cảm ơn hai vị khách mời ngày hôm nay đã nhận lời tham dự với chương trình. Và đầu tiên, trước khi đến với cuộc trò chuyện thì chúng tôi xin mời hai vị sẽ cùng theo dõi một đoạn video clip ngắn mà chúng tôi đã thực hiện. Theo đánh giá tổng quan của công ty dịch vụ Grant Thornton, Việt Nam đang là quốc gia có mức độ hấp dẫn đầu tư cao nhất hiện nay trong khu vực, với tỷ lệ 28% so với các nước ASEAN khác. Có thể thấy hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp trong nước đang diễn ra ngày càng mạnh mẽ. Không những vậy, với những cam kết được xác lập thông qua các hiệp định thương mại tự do, lợi ích mà Việt Nam có được từ những đối tượng đầu tư nước ngoài cũng gia tăng đáng kể. Tính đến tháng 5 năm 2018, Việt Nam đã có quan hệ đầu tư với 127 quốc gia và vùng lãnh thổ với hơn 25.600 dự án, tổng vốn đầu tư đăng ký gần 323 tỷ đô la Mỹ. Cùng với sự phát triển đầu tư nước ngoài, các tranh chấp của các nhà đầu tư cũng gia tăng. Theo các chuyên gia, giải quyết tranh chấp đầu tư luôn là thách thức mà dù thắng hay thua, thiệt hại là điều không tránh khỏi. Hiện nay có rất nhiều tranh chấp khác nhau xảy ra giữa nhà đầu tư nước ngoài, đặc biệt là nhà đầu tư đến từ Hàn Quốc tại Việt Nam. Các doanh nghiệp Hàn Quốc mà chúng tôi đang làm đại diện thường xuyên xảy ra những tranh chấp ở các lĩnh vực như là mua bán sát nhập, liên doanh đầu tư, dự án bất động sản và các tranh chấp với chính phủ Việt Nam. Theo thống kê của chúng tôi thì nếu có 100 dự án của các doanh nghiệp Hàn Quốc đến đầu tư tại Việt Nam thì có từ 10 đến 20 tranh chấp. Việc giải quyết tranh chấp thường tốn kém với chi phí rất lớn, thời gian đeo đuổi vụ kiện lâu dài. Tuy nhiên, đây không phải là thiệt hại duy nhất. Khi tranh chấp trong đầu tư quốc tế xảy ra, sẽ dễ gây ấn tượng không tốt với các nhà đầu tư nước ngoài về môi trường pháp lý không minh bạch và việc thực thi kém hiệu quả cam kết quốc tế. Đó là hậu quả nhãn tiền mà quốc gia tiếp nhận đầu tư có thể phải đối diện khi tranh chấp xảy ra. Dạ, như vậy là chúng ta đã vừa theo dõi một đoạn video clip ngắn. Vâng ạ, và câu hỏi đầu tiên thì xin được mời luật sư Tuấn sẽ chia sẻ thực trạng về vấn đề tranh chấp đầu tư ở Việt Nam hiện nay thì diễn ra như thế nào? Vâng, hiện nay Việt Nam là thành viên của rất là nhiều hiệp ước quốc tế song phương cũng như là đa phương. Qua đó thì là Việt Nam cam kết với rất nhiều quốc gia về cái nghĩa vụ bảo hộ đầu tư của mình. Thực ra cái cam kết này nó cũng là hiện tượng bình thường trong cái quá trình toàn cầu hóa hiện đại thôi. Các nước khác cũng như thế cả và Việt Nam thì cũng không đứng ngoài. Thế nhưng mà Việt Nam là một trong những quốc gia có cái nền kinh tế mở nhất của thế giới và do đó tham gia rất là nhiều cái thương ước và do vậy là Việt Nam có rất nhiều cam kết bảo hộ đầu tư. Thế còn về cụ thể về các cái vụ tranh chấp thì cho đến nay Việt Nam có khoảng 5 vụ là đã được đưa ra trọng tài quốc tế và đã đang xét xử hoặc là trong nhiều cái giai đoạn khác nhau của xét xử, chưa nhiều, thế nhưng mà còn tranh chấp mà chưa đưa ra đến trọng tài thì rất nhiều, hàng chục vụ là ở khắp các nơi, chủ yếu là liên quan đến cái việc là cấp phép đầu tư đối với nhà đầu tư nước ngoài và là những cái hợp đồng mà do nhà đầu tư nước ngoài ký với lại chính phủ Việt Nam. Dạ rồi, vậy thì khi mà tranh chấp đầu tư xảy ra thì nó sẽ dẫn đến những cái hậu quả và những thiệt hại như thế nào? Chắc là xin mời ông Nghĩa. Khi tranh chấp xảy ra thì nó sẽ gây rất nhiều cái hậu quả phiền toái. Thứ nhất là cái hiệu quả quản lý của nhà nước bị ảnh hưởng bởi lẽ là một cái chính sách nếu mà bị doanh nghiệp họ khiếu kiện ấy, thì lập tức là cái chính sách đó phải có trục trặc và phải được một cơ quan tài phán xem xét. Cái thứ hai nữa là hoạt động và dòng tiền đầu tư cũng có thể bị trục trặc bởi lẽ là nhà đầu tư họ sẽ bị vướng khi họ đã bắt đầu đầu tư vào đây rồi mà không triển khai được tiếp tục thì như vậy là sẽ kéo theo những hậu quả kinh tế. Thì có thể nói những tranh chấp giữa nhà đầu tư với nhà nước nó sẽ kéo theo những cái bất ổn trong cái môi trường thu hút vốn đầu tư.
cũng như thực hiện cái chính sách điều tiết của nhà nước. Vậy thì có một câu hỏi đặt ra là vậy thì chúng ta sẽ cần có những cái giải pháp nào để có thể giải quyết được triệt để những cái vấn đề liên quan tới tranh chấp đầu tư, rồi từ đó dẫn đến là an tâm hơn cho các nhà đầu tư ạ? Xin mời ông Nghĩa. Một cái quá trình đầu tư thường nó kéo dài và nó ảnh hưởng đến nhiều vấn đề. Người ta có thể cố gắng để phòng ngừa, chứ còn tránh hoàn toàn thì khó. Cái thứ hai nữa là tranh chấp đôi khi nó cũng nó xảy ra do cái việc diễn dịch một quy định hoặc một chính sách nó khác nhau, và vì vậy nó là một quá trình thương lượng. Cái quá trình đó diễn ra và nó thay đổi liên tục, thành ra là tôi muốn nhấn mạnh lại là tranh chấp nó cũng là một hiện tượng bình thường, nó là hiện tượng tất yếu xảy ra và nó không thể loại trừ được. Có điều là chúng ta phải ứng xử với cái tranh chấp đó nó như thế nào. Hiện nay nhà nước mình kêu gọi xã hội hóa và kêu gọi tư nhân đầu tư vào hạ tầng, xây dựng những dự án BOT chẳng hạn, tức là tư nhân xây dựng đường xá thu phí. Thế những tranh chấp xảy ra như ở BOT Cai Lậy như anh biết thì nó sẽ kéo theo 7-80 các cái dự án khác, và như thế là một cái vòng đời của dự án nó vài 30 năm. Người ta không thể lường trước được khi soạn thảo hợp đồng tất cả những quá trình sau này xảy ra, và cần có một cơ chế để quản trị cái rủi ro đó một cách nó thông minh, một cách nó khéo léo, và vẫn giữ được cái thái độ gọi là thân thiện của nhà nước, nhưng cũng vẫn giữ được pháp luật và làm cho môi trường đầu tư ngày được cải thiện tốt hơn cho nhà đầu tư trong và ngoài nước. Nói như vậy thì vấn đề khi xảy ra thì quan trọng nó vẫn là thái độ khi mà chúng ta tiếp nhận cái vấn đề đó. Thì theo hai vị khách mời thì phương thức giải quyết nào nó sẽ là hữu hiệu đối với các nhà đầu tư khi mà chúng ta xảy ra tranh chấp đầu tư như vậy? Giờ chắc là xin mời luật sư Tuấn. Tức là ngoài cái phương pháp cổ điển là lôi nhau ra tòa, thì người ta có cái những phương pháp gọi là phương pháp giải quyết tranh chấp thay thế, gọi là alternative dispute resolution, tức là những cái phương pháp là không phải dùng đến tòa án. Lý do là bởi vì tòa án nó bị thường gần như tất cả quốc gia, tất cả các tòa án đều bị tình trạng là quá tải, tức là không có đủ cái số lượng thẩm phán, không có đủ cái số lượng tòa án và các nhân viên đi kèm để có thể giải quyết một cách đúng thời hạn tất cả các cái án. Ở Việt Nam ta cũng là bị quá tải, nhưng mà so với quốc gia đông dân như là Ấn Độ, Trung Quốc thì tình trạng khủng khiếp hơn. Thế thì là thậm chí người ta có một cái đánh giá nhanh là những cái như là tòa Delhi nếu mà bây giờ chỉ dừng tất cả các cái án mới vào và chỉ để giải quyết tất cả các án tồn đọng thôi thì sẽ mất khoảng chừng 100 năm nữa. Thế thì thành ra là phải có cái biện pháp thay thế. Cái biện pháp thay thế ở đây chúng ta là có trọng tài, có hòa giải và là có thương lượng. Đặc biệt là trong cái lĩnh vực tranh chấp đầu tư thì cái vai trò của hòa giải rất là quan trọng, bởi vì cái đó cũng là một cái vai trò để trợ giúp đỡ các cái nhà nước và các cái nhà đầu tư không phải tốn kém quá nhiều tiền bạc và mất quá nhiều thời gian và chi phí thì rất là lớn. Thực sự ra thì từ nãy đến giờ khi mà Quang Huy nghe luật sư Tuấn chia sẻ thì đã chia sẻ luôn được những cái ưu và những cái khuyết luôn rồi. Vấn đề ở đây thì Quang Huy đang muốn lắng nghe thêm từ phía của ông Nghĩa với vai trò là một trọng tài viên. Ông Nghĩa nghĩ như thế nào về những cái vấn đề mà luật sư Tuấn vừa chia sẻ về hai cái cách thức, những cái cách thức khác nhau, và trong đó thì có cách thức liên quan tới trọng tài viên Với trọng tài thì nó có một số cái ưu thế mà chắc rồi chúng ta sẽ thảo luận kỹ hơn, nhưng thường trọng tài nó là một thiết chế mang tính tài phán tư, nó là một cái cách giải quyết bí mật. Tất cả những thông tin trong trọng tài thì nó không được công khai. Thế rồi trong cái quá trình trọng tài thì các bên có một sự tự do rất là lớn. Ví dụ như đối với tòa anh không thể chọn được thẩm phán, nhưng với trọng tài anh có thể chọn được trọng tài viên. Thế rồi anh cũng có thể thỏa thuận được về cái thủ tục tố tụng ở một mức độ nào đó. Khi anh lựa chọn anh phải tính toán. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là chúng ta sẽ có những cái phương án giải quyết tranh chấp khác nhau. Vậy thì câu hỏi đặt ra rằng là thái độ của các doanh nghiệp với các phương án trên là như thế nào? Ngay bây giờ thì xin mời hai vị khách mời sẽ cùng theo dõi một phần ghi nhận của chúng tôi nhé. Theo chúng tôi, để nâng cao vai trò của trọng tài thương mại, thì vai trò của các luật sư là quan trọng nhất. Chúng tôi thông thường sẽ tư vấn khách hàng chọn trọng tài thương mại khi soạn thảo các hợp đồng đầu tư. Hiện nay, các doanh nghiệp và nhà đầu tư chưa biết nhiều về việc giải quyết tranh chấp thông qua trọng tài. Do đó, các trung tâm trọng tài hiện vẫn đang cố gắng tuyên truyền phổ biến hình thức này rộng rãi đến các cá nhân và tổ chức.
Thì thực ra hiện nay là trọng tài nó có một cái sự linh hoạt rất lớn, tại vì bản thân các trọng tài viên mà tham gia vào các tranh chấp đầu tư là những người đến từ được đào tạo rất là bài bản và cũng có cái kinh nghiệm mà mang tính chất quốc tế tốt trong cái việc rằng là họ nhìn nhận và đánh giá vấn đề, nó không bị ràng buộc bởi một hệ thống pháp luật nhất định. Và khi họ xử lý những tranh chấp về đầu tư thì bản thân cái sự hiểu biết về văn hóa, hiểu biết về con người và cái văn hóa pháp lý nó khác nhau, nó sẽ giúp cho cái phán quyết nó mang tính chất thuyết phục hơn. Trong các tranh chấp về đầu tư thì thường là các trị giá tranh chấp nó rất lớn, và khi trị giá tranh chấp rất lớn mà ta chỉ áp dụng cái quan điểm truyền thống về trọng tài thương mại là chỉ một cấp giải quyết thôi và nó sẽ được công nhận và thi hành như là một cái phán quyết cuối cùng, thì điều này nó sẽ dẫn đến một cái trường hợp là rất khó khăn cho các bên. Nếu ví dụ như là một phán quyết mà không đảm bảo được cái tính khách quan thì điều này sẽ dẫn đến một cái thiệt hại rất lớn. Và đặc biệt đối với những cái tranh chấp mà về chính sách liên quan tới về môi trường hoặc những chính sách là an ninh công cộng, lợi ích công cộng, thì cái phán quyết về đầu tư đó nó sẽ tác động rất lớn đến với các quốc gia bị khởi kiện. Và đặc biệt là đối với các quốc gia đang phát triển thì người ta sẽ cảm thấy là cái điều này nó hơi khó chấp nhận. Như vậy là chúng ta đã vừa theo dõi một đoạn video clip. Có hai phương án mà chúng tôi muốn nói đến. Thứ nhất đó là phương án về tại tòa án, và thứ hai là phương án nhờ đến sự giúp đỡ của trọng tài viên. Vậy thì trường hợp nào thì chúng ta sẽ giải quyết tại tòa án, và trường hợp nào thì chúng ta nên nhờ vào sự giúp đỡ của các trọng tài viên ạ? Trọng tài là một thiết chế giải quyết tranh chấp mà nó giữ kín những bí mật trong thương mại. Ví dụ như khi chúng ta có một nhà đầu tư giải quyết vấn đề rác của một thành phố lớn, chúng ta sẽ thấy giữa nhà đầu tư đấy và chính quyền chắc chắn phải có những cam kết. Trong những cam kết đó thì nếu mà công bố ra cho công chúng chưa chắc đã thuận lợi cho quá trình giải quyết tranh chấp. Thế thì và như vậy nếu mà giữ kín được những điều kiện thương mại, cũng không nhất thiết phải bí mật kinh doanh, nhưng mà những điều kiện thương mại đó nếu không có nghĩa vụ phải tiết lộ thì nó vẫn có lợi hơn khi đưa ra giải quyết. Tiếp theo nữa là trọng tài có một đặc trưng là họ giải quyết có một lần. Có nghĩa là sau khi các trọng tài viên tìm cách hiểu sự kiện, tìm cách thúc đẩy các bên thương lượng, nếu mà không thành thì người ta sẽ đưa ra một cái phán quyết. Và phán quyết đó thì về nguyên tắc là trung thẩm có nghĩa là không thể kiện ở bất kỳ chỗ nào được nữa. Thế thì do đó là trọng tài nó có thể rút ngắn được về cái thời gian tranh tụng. Nó khác với tòa thì thường nó có tuân theo mấy cái nguyên tắc. Nguyên tắc thứ nhất là tòa xét xử công khai, tức là báo chí và toàn bộ xã hội có thể hiểu biết được hết những nội dung của tranh chấp, và điều ấy chưa chắc đã thúc đẩy thương lượng tốt được. Khác với trọng tài thì các thẩm phán thường là những vị được đào tạo tốt về luật nhưng chưa chắc đã tốt về những lĩnh vực như xử lý rác thải hay nguồn nước hay là kiến trúc hay là xây dựng. Một trọng tài viên không nhất thiết phải là luật sư mà có thể là một nhà chuyên môn về xử lý môi trường, hay là một kiến trúc sư, hay là một kỹ sư xây dựng. Thế thì tranh chấp nó cần đến kiến thức chuyên môn. Còn đối với tòa thì anh không thể chọn một người không có chuyên môn về luật làm thẩm phán được. Đấy là do cấu trúc của tòa. Thứ hai nữa là tòa thì xét xử theo nhiều cấp khác nhau. Sau khi có bản án ở cấp sơ thẩm thì người ta có quyền kháng án, hoặc là người ta có quyền kháng cáo. Cả nhà đầu tư lẫn chính quyền đều phải tính về những cái ưu và nhược của các hình thức. Thế còn xét xử một lần có lợi thế về thời gian nhưng cũng chưa hoàn toàn là lợi thế, bởi lẽ nếu mà xét xử nó không đảm bảo công bằng thì cũng không còn cách nào để chữa được. Đấy thì đấy là một lý do mà các nhà đầu tư cũng như chính quyền phải suy nghĩ rất là kỹ trước khi có khởi kiện hay không, và nếu khởi kiện thì khởi kiện ở đâu. Và thực sự ra thì chúng ta thấy rằng là đối với mỗi cái phương án giải quyết thì đều luôn luôn có những cái ưu điểm, khuyết điểm, và cả ông Nghĩa cũng như luật sư Tuấn cũng đã cho biết được rằng là phương án trọng tài viên như thế nào, ưu điểm ra sao, khuyết điểm như thế nào, và cả về phía tòa án thì cũng sẽ có những cái ưu khuyết nhất định. Vậy thì vấn đề quan trọng nằm ở đây phải là thái độ cũng như là sự tính toán kỹ lưỡng từ phía khi mà chúng ta bắt đầu khởi kiện, thì chúng ta phải nên xem xét đâu là phương án sẽ đem lại cho chúng ta lợi ích nhất, không tốn quá nhiều thời gian cũng như là quy trình thủ tục, đúng không ạ? Và kính thưa quý vị, chúng tôi hy vọng rằng là với những chia sẻ của những vị khách mời đã đem đến cho quý vị hiểu rõ hơn về vấn đề tranh chấp đầu tư, và bên cạnh đó là các phương án giải quyết tranh chấp đầu tư như thế nào. Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị khán giả. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.